Thưa quý vị và các bạn, Hạ Long, Quảng Ninh, miền đất được ví như một Việt Nam thu nhỏ, được thiên nhiên ban tặng cho rừng vàng, biển bạc. Cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp luôn là nguồn cảm hứng vô tận cho các nhạc sĩ sáng tác ra các ca khúc hay về biển đảo nơi đây. Nhiều nhạc sĩ có tên tuổi trong làng âm nhạc cả nước đã có những sáng tác hay về Quảng Ninh, trong số đó có cố nhạc sĩ Tân Huyền. Nhạc sĩ Tân Huyền tên thật là Phan Văn Tần, nguyên công tác tại Hội Nhạc sĩ Việt Nam. Nhạc sĩ Tân Huyền là tác giả của hàng trăm tác phẩm, trong đó có nhiều ca khúc làm rung động lòng người, được phổ biến rộng rãi trong đời sống âm nhạc. Trong suốt quá trình hoạt động nghệ thuật, nhạc sĩ Tân Huyền cũng đã gặt hái được rất nhiều thành công. Nhiều sáng tác của ông đã được trao giải thưởng của các hội văn học nghệ thuật trung ương và địa phương, các ngành, các đoàn thể. Trong sự nghiệp sáng tác của mình, nhạc sĩ Tân Huyền cũng đã có những sáng tác về Quảng Ninh, được đông đảo nhân dân vùng mỏ yêu thích đón nhận. Năm 2010, trong một chuyến đi thực tế sáng tác tại Quảng Ninh, nhạc sĩ từng ngỡ ngàng rồi mê đắm trước vẻ đẹp của non nước mây trời Hạ Long. Xúc cảm chợt đến, ông đã cho ra đời ca khúc Hát cùng trời nước Hạ Long. Giai điệu trữ tình sâu lắng, lời ca ngọt ngào, da diết của bài hát khiến cho người nghe cảm nhận được tình cảm của tác giả dành cho biển Hạ Long. Vùng biển Hạ Long hiện lên rõ nét sống động qua không gian thời gian với hình ảnh những ngọn núi đá nhấp nhô, bốn mùa nghe tiếng sóng, đêm đêm những ngọn đèn gọi cá, ngày ngày con tàu đi hối hả, rồi cánh buồm lướt gió xa khơi, trói ngời lên sắc nắng. Không chỉ dừng lại ở đó, lời ca trong ca khúc còn cho ta biết Hạ Long không chỉ được tạo hóa ưu ái ban tặng cho cảnh sắc thiên nhiên đẹp đẽ mà còn có nguồn tài nguyên phong phú qua câu hát xa xa cánh rừng cho ta gỗ, tầng lò cho ta than, biên giới yêu thương, nghe vẫn lạc quan tiếng hát, tiếng đàn. Sau khi mà tìm hiểu về ca khúc này thì tôi thấy rằng đây là một cái ca khúc được rất là nhiều các bác, các chú, những cái người dân ở Hạ Long, Quảng Ninh yêu thích. Nghe những cái bản version trước đây của ca khúc, tôi cố gắng đặt cái cảm xúc của mình đồng điệu với tác giả nhất có thể. Tôi đã phối lại cái ca khúc Hát cùng trời Hạ Long. Trong cái bản phối mới đây thì tôi vẫn sử dụng những cái chất liệu quen thuộc, ví dụ như là tiếng guitar hay là đâu đó là những cái âm thanh của dàn dây rất là mới mẻ. Tôi đã cố gắng xây dựng những cái điểm nhấn ở trong cái bản phối này. Nó có những cái khúc đoạn rõ ràng hơn so với những cái version trước, và nó tạo da những cái phần coda hay là những cái điểm nhấn. Khi mà nghe cái ca khúc này thì mọi người sẽ cảm nhận được nhiều hơn về cái cảm xúc của bài hát ở trong cái version mới này. Mỗi lần tôi hát về biển Hạ Long là tôi như thấy xôn xao trong lòng. Vùng biển ấy trời nước mênh mông, những ngọn núi đá nhấp nhô, bốn mùa nghe tiếng sóng. Sóng vỗ vào bờ bài ca đại dương, sóng vỗ vào bờ điệp khúc quê cho ta gỗ, tầng lò cho ta than, biên giới yêu thương, nghe vẫn lạc quan tiếng hát tiếng đàn. Lần tôi hát về biển Hạ Long là
sáng trong lòng. Cùng biển ấy trời nước mênh mông, cánh buồm lướt gió xa khơi trôi ngời lên sóng ngang. Nắng hát ngàn lời, đại dương gió hát cùng người điệp khúc quê hương. À, hát biển Hà Long, ta đi với bạn bè vượt sóng.